chị rút đơn cho em à? Ôi, em mừng thật đấy. Mà mấy ngày nay em ở đây á, em cũng cải tạo tốt lắm chị ạ. Thì vợ chồng em rút đơn ấy, thì cũng phải là vì em mà là vì đứa con trong bụng em thôi. Đấy, không bỏ tay ra, đừng có làm được. Sao? Cái gì đấy? Thế này cô ấy thì chúng tôi sẽ có trách nhiệm hàng tháng sẽ cấp tiền cho cô. Mà hôm nay em nấu cháo thì thơm thế đấy. Anh đi gọi bố để ăn cháo đi. Bố thôi nhỉ. Bố ở ngoài ao mà. Bố ơi. Dạ. Nay bố đun lửa nó xăm lợn sớm đấy. Vâng, lợn hết cám rồi. Thế bố đi ăn sáng không hắn về làm bố ạ? Vâng, Vợ con nấu cháo chín hết rồi. vâng. Bố cứ đun để đây thôi. Mà điện cơm đi. Bố ăn sáng đi. Vâng. Thế con nấu cháo sớm thế. Cháo này thơm đấy. Nấu cháo ăn. Cháo này ăn ngon mà. Ăn đi các con. Nấu lâu nên là nó mềm. Làm mới thơm, ăn mới ngon. Nóng quá. Ăn nấu cháo ngon thế đấy. Lâu lắm rồi anh mới được ăn cháo ngon thế. Ở nồi vẫn còn có đấy. Ăn đi. Ăn không được thì mất. Giờ sau bố phải đi chợ phải mua thìa bé về để ăn cháo rồi. Còn cái đũa này nó ăn nó khó lắm, gắp thì không gắp được. Vâng. Như cơm còn gắp được, cái cháo này không gắp được chứ. Thì mình toàn ăn cơm với bố hay là cũng đi chợ cũng không được mua thìa. Vâng. Hôm nay con thấy nóng nóng nên là con nghĩ là nấu ít cháo và ăn cho nó dễ ăn ấy. Vâng. Nóng lắm. Còn trời nắng này là nóng như này là nấu cái cháo này ăn nó dễ hơn. Ăn cơm nó khó lắm. Mà con ra đến chợ con không mua thìa gì Vâng. mình ăn cháo. Mua có mấy cái thìa về để ăn cháo. Thế thì các con ăn cháo xong là các con này lên trên đấy rút đơn cho cái đứa con gái kìa. Vâng bố ạ. Thì hôm qua thì con cũng đã nói như thế rồi thì hôm nay tí ăn xong rồi hai vợ chồng con lên trên cơ quan đi để nói chuyện với công an xem có cho rút đơn được không. Vâng. Mà con cũng phải xem thái độ của cô gái kia như thế nào đã. Vâng. Cái còn là cái rút đơn kia là cũng tùy mình thôi, mình rút là nó bên công an nó vẫn cho thôi, mình cho rút thôi. Chẳng qua là xem cái đứa con gái kia cái tính nết nó có thay đổi được không thì mới được. Vâng. Rồi em ăn xong rồi tí vợ chồng mình lên đấy xem nào. Mà bố ở nhà ấy thì cái cắm lợn gì nữa mà bố cứ nấu xong là tí chan lợn nhé. Vâng. Cắm đợi nhà thì bố đang nấu bếp rồi. Thì bố khác nấu. Các con việc là các con đi thì cứ đi. Công việc nhà thì cái cắm lợn thì bố nấu xong rồi bố các người lại có từ cho. Vâng. Tí vợ chồng con cũng tranh thủ lên đấy một lúc xong là cũng về thôi. Để xem thế nào. Vâng. Mà tí nữa em theo anh đi lên đấy trên đồn đấy, lên đấy rút đơn đấy thì em có thấy buồn không? Buồn thì em vẫn buồn chứ, chứ làm thế nào được. Chẳng qua là bây giờ em nghĩ cô ta có con với anh thì em thấy thương cái đứa bé kia thôi. Chứ nếu mà cô ta không có con thì em nhất quyết là em không bao giờ đi rút đơn để mà thả cô ta ra đâu.
Vậy em ạ, mọi chuyện đã xảy ra như thế rồi thì em cũng thông cảm cho cô gái đấy thôi. Bây giờ thì cũng cô gái đấy cũng đang mang thai nữa, nên là mình cũng cố gắng đi rút đơn để cho cô ấy ra ngoài để có thể chăm sóc cho đứa bé đấy. Vâng. Thì gia đình mình vừa mới đoàn tụ thì em cũng không muốn có rắc rối nào xảy ra nữa. Bây giờ thì em nếu mà đi xem thái độ thế nào, nếu mà cô ta thay đổi thì em sẽ rút đơn. Mong là cô ta sẽ thay đổi, từ nay sẽ trở thành người tốt, đừng làm mấy cái việc xấu xa nữa. Anh cũng mong thế. Bây giờ cô gái đấy thì cũng mang thai rồi ấy, thì chắc cô đấy cũng suy nghĩ cho con cái nên là chắc cũng sẽ thay đổi thôi em ạ. Vâng, nếu mà được như thế thì tốt rồi. Thôi anh ăn đi, ở nồi thì vẫn còn cháo đấy, anh ăn hết xong là lại đi múc ở nồi. Em cũng ăn đi. Đi ăn đi các con ạ. Ăn xong tí mới vào lên trên đồn mới đi, không thì tí muộn nóng lắm. Vâng. Đấy, con ạ. Vì mình cũng mong cái gia đình mình là đấy sống tốt và vui vẻ thôi. Nhưng mà con gái đấy thì nó đã hiểu, đã hiểu lầm như thế thì đã có con như thế rồi thì không biết làm thế nào nữa. Thế là đấy hai con tí lên xem xét xem như thế nào, chứ là để rút cho đơn cho cô gái đấy cho nó, để cái đứa bé nó an toàn. Không thì bố không phải lo quá, sợ mẹ mẹ ảnh đến cho đứa bé nên là nó còi đi thì người nó rất khó. Thì nên cho nên bây giờ cũng là cháu của mình rồi, cũng phải nên coi như phải xem xét xem như thế nào thì đấy, để cho cô ta ra thì đấy cái đứa bé kia ngày mai thì nó mới mệt rồi. Không thì sợ nó còi ngày mai nó lại nuôi nó lại rất khó lắm. Vâng, con cũng chỉ nghĩ thương cho cái đứa bé với lại tội cho nó quá nên là con mới nghĩ đến chuyện là đi viết đơn để thả cô ta ra thôi. Nếu mà con không thương đứa bé kia thì con nhất quyết là con không cho cô ta ra ngoài đâu. Và bố cũng nghĩ như thế đấy, và qua là thương cái đứa bé kia thôi. Nếu không thương cái đứa bé thì cái đứa con cô gái kia thì kệ cho nó ở trong tù trong mấy năm rồi để cho nó mới chữa được. Nhưng mà thương cái đứa bé quá là thôi là không được, con mới cứ nghiên cứu cái là đấy, đi xem hỏi cô ta xem nếu cô ta rút được kinh nghiệm thì con rút đơn cũng được. Vâng. Nếu mà con chỉ mong là thả cô ta ra ngoài, cô ta sẽ không gây phiền phức đến gia đình mình nữa là con yên tâm rồi. Vâng. Con chỉ lo là thả cô ta ra thì cô ta lại về gây sự với gia đình mình, khiến cho gia đình mình không được vui vẻ như trước thì con mới lo thôi. Vâng. Không tí cô ta là nếu như thế thì cô ta gặp lần này cũng là với cô ta cũng là cái kinh nghiệm thì chắc chắn nó phải rút kinh nghiệm, nó không dám làm như trước rồi. Vâng, con cũng mong như thế thôi. Đấy là cái đất cho sạch vào, toàn là rác này. Vâng. Mình thấy ở đây vất vả rồi đấy. Ngày nào cũng phải quét sơn, quét hết chỗ này lại đến chỗ kia. Mình cứ tưởng vào đây nó sẽ không phải làm việc, sẽ được ở không chứ. Mà trong khi đấy vào đây bao nhiêu thứ là mình quét hết. Mệt thật, bây giờ không biết mình phải làm cách nào để cho họ thả được mình ra để mình về đây. Chứ mình ở đây mình thấy khổ quá. Này, cô kia, làm việc đi. Làm việc cẩn thận vào. Cất xanh vào. Mắn mắn lắm.
nắng cũng phải làm. Quét hết đi, dán như này. Thôi, nắng lắm không quét được đâu. Cán bộ ơi, nắng lắm hay là cho em quét chỗ dâm này đi. Đi làm đi. Cô vào đây cải tạo rồi cô phải chấp hành, cô phải làm việc. Cô biết như thế rồi cô còn làm cái chuyện xấu xa làm gì? Bây giờ cô đã thấy chưa? Thấy vất vả chưa? Đi làm đi. Quét, Nắng lắm cho quét chỗ dâm đi. quét sạch vào. Không hôm nay không được đâu. Mỗi tí quét dọn này cô đã bảo là vất vả rồi. Đấy, cô làm cô phải gánh chịu đấy. Bây giờ cô phải, những việc gì tôi bảo rồi cô phải làm hết cho tôi. Không thì không xong đâu. Quét nhanh vào. Này, nó bảo cô làm tốt cơ mà. Sao cô làm này? Quét đây này, rác đây này. Cán bộ ơi, nắng lắm cho em Nắng xin cũng phải nghỉ làm. một tí đi. Nắng lắm. Cô biết vất vả như thế mà cô vẫn còn làm cái chuyện xấu xa như thế. Bây giờ cô biết lỗi của mình chưa? Biết là vất vả gì chưa? Giờ vất vả rồi thôi, giờ nắng lắm cho em xin nghỉ một tí đi. Không được, làm đi. Cứ làm việc đi. Thôi, cho Khi em, nào làm xong cho cô nghỉ. cho em xin nghỉ một tí đi, đang nắng. Nắng cũng phải làm. Để cô chừa. Sao cô là thích làm xấu xa này nọ kia thì đấy. Bây giờ là cô biết là cái lỗi của mình là như thế đấy. Vất vả như thế đấy. Thôi em biết lỗi rồi mà, cho em xin nghỉ một tí thôi mà, cái nắng lắm. Nắng cô cũng phải làm đấy. Bây giờ cô đã vào đây rồi là chúng tôi quản lý cô ấy. Cô cũng phải làm theo tôi. Mà cán bộ ạ, giờ em còn đang mang thai nữa, cho em xin nghỉ một tí đi, chứ ngoài trời nó nắng lắm, em mệt. Bây giờ có 9 giờ thôi. Bây giờ vẫn còn sớm thôi. Cô cứ đi làm đi. Tí đến giờ tôi phải cho cô nghỉ. Thôi rồi em mệt lắm, em xin nghỉ một tí thôi, xong em lại làm tiếp. Chứ em đây em còn mang thai nữa, xong rồi còn đi quét, đi lại nó mệt lắm. Biết như thế rồi nhưng mà chưa đến giờ nghỉ cô cứ phải làm đi. Thôi cho em xin nghỉ một tí thôi. Làm đi. Làm tiếp đi. Cho xin nghỉ một tí thôi mà. Không thì cô quét cái chỗ này dâm trước. Quét ra ngoài đi. Vâng. Đấy, quét đi. Quét sạch vào. Đây, rác các thứ đây, vẫn còn đây. Cô biết như thế là sau là cô như nhớ cô không làm chuyện gì xấu xa nhé. Cô nên chừa đấy. Vâng. Cô vào đây cô biết khổ rồi mà cô vẫn cố tình làm cái chuyện linh tinh này, bây giờ vất vả cho cô đấy. Quét hết chỗ này đi. Lúc trước tôi thấy cô mạnh mồm lắm cơ mà. Sao hôm nay lại yếu đuối này? Làm đi. Thôi em biết lỗi rồi mà, cho em xin đi, lần sau em không dám nữa. Thế cô biết vào đây cải tạo đây là vất vả rồi, cô còn làm cái chuyện đấy. Đấy, bây giờ cô phải làm đấy, bắt buộc cô phải làm. Không cho cô nghỉ nữa. Thôi cho Đúng giờ, em xin đến giờ tôi mới cho cô nghỉ. thôi mà, cho em xin đi, từ bây giờ trở đi em không làm nữa. Em sẽ không làm phạm pháp nữa. Bây giờ cô biết lỗi cô rồi nhưng mà cô đấy, bây giờ cô biết khổ chưa? Làm đi, dọn hết chỗ này đi. Còn bao nhiêu việc khác nữa đấy cô còn phải làm đấy. Ngoài nắng á, cho xin nghỉ. Đang nắng. Bây giờ cô phải quét hết cái chỗ này rồi cho cô nghỉ. Cô phải làm cho nhanh nhá. Không xong thì cô không được nghỉ đâu. Vào đây cải tạo là cô phải chấp hành cho tốt vào. Nếu không thì cô không được nghỉ sớm đâu. Thôi, mình không làm nữa. Nắng mệt nữa. Mà giờ mình đang mang thai mà. Chắc cán bộ chẳng dám làm gì mình đâu. Quét đi, quét chỗ này đi. Đây này, nhổ hết cái khu vực này đi. Đấy, làm đi. Ôi giờ cán bộ ơi, em mệt quá. Sao thế? Đỡ em tí. Sao đấy?
vẫn mặt. Rồi, thế cho cô bên đây nghỉ ngồi đấy. Đấy, ngồi xuống. Thế đau đầu hay thế nào? Thấy nó mặt lắm toàn bộ. Thấy người trong choáng phải không? Thấy choáng nhìn không thấy gì luôn ấy. Thế thì cho cô ngồi ở đây nghỉ một lúc. Mà cắn bôi em thấy mệt quá, choáng đau đầu nữa, cho em xin nghỉ. Chứ giờ em còn đang mang thai nữa. Chắc thời gian này do mang thai nên là nó yếu hay sao? Thế có phải cần đi khám gì không? Dạ không đâu ạ. Khám thì Em tôi đưa đi. cho em xin nghỉ một tí rồi một lúc nó phải khỏi ạ. Rồi, cô cứ ngồi đấy. Vâng. Khi nào thấy đỡ thì cô lại làm tiếp nhá. Vâng. Thôi, cô ta đang mang thai thì chắc là cũng mệt thật rồi. Thì cứ cho cô ta nghỉ một lúc đã. Không thì tí lại sảy thai trong bụng, cứ đứa con trong bụng thì mình cũng có cái lối của nó. Thôi thì cứ cho cô ta nghỉ. Tí lúc nào làm sau cũng được. Thế cô bây giờ còn thấy mệt lắm không? Có vẫn ạ. Thế tôi đưa cô đi khám nhé. Dạ thôi ạ, cho em xin nghỉ ở trại giam này thôi ạ. Không khám thì tôi sợ không đảm bảo cho cô. Tôi không yên tâm. Thôi không cần ạ, cho em xin nghỉ ở trại giam xong rồi nghỉ một lúc nó phát khỏe. Thôi được rồi, thì cứ cho cô nghỉ ăn, đến khi nào khỏe thì làm tiếp cũng được. Vâng. Thế bây giờ cô tự đi được không hay thế nào? Có ạ. Bây giờ thì tôi cho cô vào trong nghỉ ngơi nhé. Cô có bị làm sao thì cô lại gọi cho tôi nhé. Cô thấy làm sao thì cô gọi tôi nhé. Làm ngoài kia vất vả quá, vừa nóng lại vừa mệt nữa. Sao cứ phải bắt mình đi quét sâu? Thôi kiếm cớ để về đây ngủ đây cho nó nghỉ ngơi cho nó mát. Chứ ở ngoài kia quét mệt lắm. Mà mình không ngờ vào trong này phải làm việc vất vả như thế. Mình cứ nghĩ là vào trong này là không cần phải làm đâu, mà giờ không biết phải làm thế nào để cho họ thả mình ra đây. Mình không muốn ở trong này nữa đâu. Giờ không biết làm thế nào để cho cán bộ thả mình nữa. Ở trong này vừa làm việc nhiều, vừa nóng lại vừa mệt, ngày nào cũng phải đi. Đứa con này là của anh Tư mà sao anh Tư không thể lên thăm hai mẹ con mình nhỉ? Hay là anh Tư không cần, mấy con. Mà mình tin rằng chắc chắn là anh Tư sẽ lên thăm hai mẹ con mình thôi. Bởi vì anh Tư là người tốt mà, anh đấy sẽ không bao giờ bỏ con của anh đấy đâu. Anh nhá. Vâng. Mời anh ngồi đi. Mời chị ngồi. Thế hôm nay hai vợ chồng đến đây có việc gì không? Thì cũng như về chuyện của cô gái đấy thì hai vợ chồng với bố cũng ở nhà cũng bàn bạc kỹ rồi thì mới lên đây xem anh xử lý thế nào rồi.
cô gái là vẫn tôi vẫn đang giam giữ vẫn là cải tạo, vẫn phải cho đi lao động các thứ. Nên hiện tại là bây giờ cô gái vẫn đang chấp hành tốt. Còn lời khai các kiểu là đã đủ hồ sơ các thứ rồi. Thì gia đình em ấy thì cũng bàn bạc kỹ rồi. Thì cô gái đấy thì bây giờ hiện tại thì cũng đang mang thai, thì nên là vợ chồng em hôm nay lên đây cũng xin anh xem thế nào thì cho vợ chồng em rút đơn. Nên là quyết định là rút đơn không cho gọi là xin làm cho cô gái được về là thế nào. Nghĩa là bây giờ là phải là anh với lại chị vợ. Thì vợ chồng em thì cũng bàn bạc rồi nên là cũng xem anh rút đơn để cho cô gái đấy về thì sớm thai như này. Thế thì bây giờ hai vợ chồng anh chị ấy đã suy nghĩ kỹ càng chưa? Vâng, thì hai vợ chồng em cũng bàn bạc với lại suy nghĩ kỹ rồi em. Em thì cũng chỉ thấy thương cái đứa bé kia thôi. Nếu mà cô ta không mang thai thì em không đồng ý để xin thả cô ta ra ngoài đâu. Nhưng mà anh có thể cho em xem giấy tờ liên quan đến cô gái kia mang thai Đúng không? Vâng. Chắc anh muốn đưa đi khám rồi. Đây, bây giờ em cứ xem đi. Trước tôi đưa cô ta đi khám rồi. Bây giờ có cái gọi là hình ảnh đấy rồi. Vậy là cô ta có thai thật. Em cứ nghĩ là cô ta nói đùa thôi, nhưng mà anh cũng đã đem đi đưa cô ta đi khám thì đã có kết quả ở đây rồi. Bây giờ thì vợ chồng em cũng về đây xin anh rất là rút lại đơn để cô ta về nhà để dưỡng thai, chứ ở trong này thì điều kiện không được tốt lắm cho phụ nữ mang thai ấy. Em thì em chỉ thấy thương cho đứa bé thôi. Nếu mà không phải không có chuyện thế này thì em không đồng ý để thả cô ta ra đâu. Thì chị thì suy nghĩ như thế thì cũng tốt đấy, cũng tuyên dương đấy, nhưng mà anh nghĩ là về cô ta không biết nó thay đổi cái tính của cô ta không. Bây giờ cũng rất là lo. Và nếu mà thì cô ta đi ra về ấy, thì anh phải có trách nhiệm đấy, như là quản lý cô ta. Thứ hai nữa là chăm sóc cho cô ta cho tốt tốt vào cô ta mang thai này, phải cho ăn uống bồi dưỡng cái thai của cô ta. Thì cô ta yếu rồi, cô ta để đủ mất đấy. Nhưng mà cô ấy được giao thì em cũng sẽ có trách nhiệm với cái thai. Mà cô ấy có thay đổi được không thì chắc cũng phải từ xem thế nào. Bây giờ mà về nhà là bây giờ để cô ấy thay đổi luôn thì chắc cũng khó. Việc như thế này. Em cũng dự tính thì cho cô ấy ở đây một thời gian nữa, nhưng mà em thấy rằng cô ấy ở đây thì môi trường cũng tốt, sợ mai ảnh hưởng đến thai nhi ấy. Nên là em cũng mong là anh xem xét thế nào cho em rút đơn cho cô ấy về tại ngoại ở nhà để cô ấy tự chăm sóc bản thân. Mà tôi nói này, để cho cô ta ra thì cũng được thôi, nhưng mà về anh phải có trách nhiệm để mà theo dõi cô ta, không để cô ta làm lần hai nữa. Rất là ảnh hưởng đến chúng tôi và cũng như là dân trong làng. Thì phải quản lý cho tốt vào. Đấy, phải chăm sóc cho cô, cho ăn uống đầy đủ và để cho cô nghỉ ngơi dưỡng thai không tốt. Sau khi đã sinh ra rồi thì anh phải là người có trách nhiệm, đấy, phải nuôi dưỡng để con của anh đủ 18 tuổi. Đấy.
thì lúc đấy là mình mới biết trách nhiệm của anh. Vâng, anh cứ yên tâm đi. Thì em nghĩ gia đình em sẽ theo dõi cô gái đấy, nhưng mà sẽ không cho cô ấy tái phạm lần nữa. Anh công an có thể cho em gặp cô gái kia nói chuyện được không? Xem cô ta như thế nào, có thay đổi được không thì em mới đồng ý rút đơn được. Được không? Tôi anh chị cứ ngồi đây, tôi đi dẫn cô gái về đây cô gặp nhé. Vâng. Anh không ngờ là cô ta cũng có thai thật đấy. Trước đây thì cũng anh công an nói thì anh cũng không tin đâu, nhưng mà bây giờ có kết quả thế này thì đúng là sự thật. Ôi, anh lên thăm hai mẹ con em à? Thôi em đứng ngồi ra đi. Ngồi ở đây, ngồi đây. Đúng rồi, em ngồi ra đấy đi. Đến nhà phải bảo anh nhớ anh thật đấy. Ngồi kia để nói chuyện đi. Đấy, bây giờ em có chuyện gì nói với cô thì nói đi. Thì hai vợ chồng cũng bàn nhau kỹ rồi. Thì bây giờ cô đang mang thai con ở chồng tôi, là hai vợ chồng cũng lên đây xem nếu mà cô thay đổi được thì hai vợ chồng sẽ rút đơn để mà cho cô đi về nhà để dưỡng thai. Nếu mà cô không thay đổi thì cô sẽ không rút đơn đâu. Ố, chị rút đơn cho em à? Ôi, em mừng thật đấy. Là mấy ngày nay em ở đây á, em cũng cải tạo tốt lắm chị ạ. Trong lúc nếu mà cô được thả về nhà ấy, thì cô phải hứa cam kết là sẽ không làm mấy cái việc xấu nữa. Nếu mà cô lại tiếp tục làm mấy việc xấu thì tôi sẽ lại bảo em công an lại bắt cô tiếp tục vào đây để mà cải tạo đấy. Thôi từ giờ trở đi chắc không dám làm việc xấu nữa đâu. Nếu mà cô thay đổi, thật sự thay đổi được như thế thì tốt rồi. Mong là cô sẽ giữ đúng lời hứa của mình. Giữ đúng lời hứa mà. Anh Tư không nhớ vậy con em à? Thôi em bỏ ra đi, anh có vợ ở đây rồi đấy. Chị ngồi im đi nhá, với cái thái độ của cô như thế thì chắc là chúng tôi không rút đơn để mà thả cô đâu. Tôi còn tùy thuộc xem thái độ của cô như thế nào đấy. Cô mà cứ làm mấy cái trò này thì tôi sẽ không thả đâu. Thôi cán bộ nó giúp em đi. Em thời gian này cũng ở trong này cũng cải tạo tốt mà. Được không? Thế bây giờ em hỏi cô nhé. Bây giờ thì anh chị Tư này đã về đúng là xin tôi rồi. Đấy là đúng là thương cho đứa bé của cô, nên là cũng về hai vợ chồng về xin tôi đưa đơn. Nhưng mà tôi nghĩ là trong thời gian này thì cô cũng cải tạo đây, cô cũng chấp hành tốt rồi. Đấy, nhưng mà tôi thấy cô sức khỏe không đảm bảo thì tôi cũng bây giờ là chủ yếu là cái hai vợ chồng đó đây đó. Nếu mà quyết định thì cô về thì tôi cũng nhất trí luôn, nhưng mà cái điều kiện là cô về thì cô tạm ở ngoài chú thôi. Đấy, nên là không được đi gần với hai vợ chồng này. Đấy, không được ở chung với hai vợ chồng này. Đấy, trong thời gian thì tôi vẫn phải giám sát theo dõi. Nếu cô chấp hành tốt, cô đảm bảo không làm việc xấu nữa thì tôi sẽ khoan hồng cho cô được ở nhà để sinh con. Nếu mà cô không làm tốt thì không chấp hành thì chúng tôi tiếp tục sẽ bắt cô lại về lại cải tạo làm thứ đây. Con em biết rồi. Đấy. Em sẽ không về lần thứ hai luôn. Thế bây giờ ý cô thế nào? Có đồng ý lời tôi nói không? Có ạ. Tí em nghĩ là tí anh phải làm một cái bản cam kết để cho cô ta ký vào. Chắc chắn là phải có rồi. Không mấy lần xuông thì được có cam kết đàng hoàng. Phải có cái cam kết rồi thì cô sẽ ký vào cam kết. Đấy thì vợ chồng anh thì cũng đã nói với anh công an rồi, thì vợ chồng anh rút đơn ấy thì cũng không phải là vì em đâu, mà là vì đứa con
nếu mà em về em còn làm cái việc xấu nữa thì chúng tôi tiếp tục là phải giữ cô. Em hứa em sẽ không tái phạm. Tôi chỉ mong là trong thời gian cô ở đây cải tạo ấy, thì cô rút ra bài học cho bản thân. Dù gì thì bây giờ cô cũng mang thai rồi, cũng sắp làm mẹ rồi. Tôi cũng mong là cô thay đổi để mấy nữa trở thành một người mẹ tốt. Chứ từ bây giờ trở đi cô đừng làm mấy cái chuyện xấu nữa. Em biết rồi chị. Bây giờ anh cứ làm cái biên bản của những công tác tí. Này, cô bỏ tay ra. Tôi đã làm rồi. Sao? Làm cái gì đấy? Hôm nay vừa nói bảo là sẽ thay đổi. Cô mà cứ làm mấy cái trò vớ vẩn này với chồng tôi ấy, thì tôi sẽ không xin cho cô đâu. Tôi đồng ý giúp đơn để cho cô ra ngoài thôi. Vợ anh nói đúng ấy, thì vợ chồng anh cũng đã bảo rút đơn cho em ra rồi, nên là em cũng đừng đến gần anh nữa. Bây giờ còn tùy thuộc vào thái độ của cô đó. Nếu mà cô thay đổi thật sự thì cô mới được ra ngoài. Chứ bây giờ tôi nhìn thấy cô chưa thay đổi được đâu. Vẫn còn có ý định về với chồng tôi. Cô vẫn chưa thay đổi à? Em thay đổi rồi mà. Nếu mà chưa thay đổi thì tôi vẫn ra cô ở đấy. Rồi em thay đổi rồi anh ạ. Em sẽ không tái phạm nữa đâu ạ. Nhưng mà tôi nói này, đấy, thì vợ chồng anh chị vẫn đang ngồi ở đây thì tốt nhất là em không nên sờ tay của anh Tư. Em làm như thế là coi như là chưa thay đổi được. Nên tôi là có khả năng nếu mà cô không thay đổi tôi vẫn phải giam giữ đây. Khi nào cô chịu chấp nhận là mình phải người đàng hoàng thì tôi mới thả cô ra. Vâng, em thay đổi rồi. Thay đổi rồi. Chắc chưa? Chắc chắn rồi. Thay đổi mà lúc nãy cô còn làm thái độ như thế à? Cô tự nhiên về cầm tay chồng tôi làm gì? Dù cô đang mang thai con của anh ấy thật, nhưng mà tôi đây tôi mới là vợ của anh ấy. Cô có phải là vợ của anh ấy đâu. Bây giờ cô phải hứa sẽ thay đổi thật sự thì mới được. Em hứa em sẽ thay đổi rồi. Bây giờ nhá, cô là không được xâm phạm đến hai vợ chồng anh chị này nữa. Đấy. Nếu mà còn xâm phạm dính dáng một cái gì đấy thì lúc người ta lại mang ra nhân kiện thì cô tiếp tục lại ngồi tù đó. Em biết rồi, em hứa em sẽ thay đổi. Em cũng nên thay đổi tính của em đi. Trước đây thì anh không biết gì nên là mới xảy ra những chuyện như thế thôi. Bây giờ thì cũng đã như thế rồi thì thôi em cũng tránh xa anh ra một chút đi. Đấy, vợ chồng người ta là biết như thế đấy, là người ta để xin cho cô đi về rồi mà cô không chịu tha thứ cho người ta. Đấy thì nếu mà người ta không về xin còn lâu cô mới được ra. Đấy, cô vẫn phải ngồi tù ở đấy, nhưng mà cô phải chấp hành. Đấy, để đừng có lại tiếp tục tái diễn làm cái việc xấu xa nữa thì cô không được, mãi mãi cô không được ra tù đâu. Vâng, em biết rồi, em biết rồi. Cô phải chấp hành cho tốt vào. Đấy, tất cả là vì sự nghiệp tương lai của cô cho nên cô phải chấp hành cho thật tốt. Đấy, chúng tôi mới thả cô ra. Đấy. Đấy, bây giờ thì anh công an cũng đang nói như thế rồi, thì cô có thật sự thay đổi được không? Nếu mà thật sự thay đổi được thì chấp hành tốt thì tí anh làm biên bản xong thì cô ký vào đây. Vâng, em biết rồi, em cải tạo tốt rồi mà. Giờ sẽ không tái phạm. Mong là cô sẽ giữ đúng lời hứa của mình, đừng tái phạm nữa, đừng làm những cái chuyện xấu nữa. Vâng, em biết rồi. Đấy, nếu mà được như lời hứa của cô thì tôi sẽ nhất trí thả cô về. Nhưng mà cô bây giờ cô ký cái cam kết này. Bây giờ cô đã ký vào cam kết thì cô phải nhớ nhá.
Đấy thì bây giờ thì hai vợ chồng cũng nhất trí rồi. Đấy thì cũng thống nhất như thế rồi, cũng về xin tôi, thế là tôi cũng nhất trí là cả cô về cô trong thời gian vẫn là ăn treo. Đấy, tức là cô cũng vẫn phải là chấp hành các mọi việc là cô phải chấp hành cho tốt. Đấy, mọi thứ đều là phải đảm bảo an toàn, chấp hành tốt. Đấy, còn thứ hai nữa là cô về cô dưỡng cái thai cho cô thật tốt rồi. Đấy, ăn uống đầy đủ, cô không đi lại, cô không đi lại nhiều. Đấy, không làm cái việc nó nặng nhọc ấy, là phải giữ cái thai cho tốt rồi. Đấy, sau khi sinh cháu bé xong thì cô vẫn cứ chấp hành tốt, ngoan ngoãn thì chúng tôi là không giam giữ cô nữa. Nếu mà cô chấp hành tốt thì chúng tôi không giam giữ, nếu mà cô không chấp hành tốt thì tôi tiếp tục là chúng tôi lại bắt cô về lại cải tạo tiếp. Đấy, trong cái em bé đấy, thai đấy, sau khi sinh xong là anh cũng phải có trách nhiệm để nuôi dưỡng cho lớn đến đủ 18 tuổi đấy, thành niên thì lúc đấy anh Tư mới hết trách nhiệm, chứ còn dưới 18 tuổi anh Tư vẫn có trách nhiệm. Đấy, bây giờ đấy ký thì cô cũng đã ký cam kết được xong hết rồi, thì bây giờ chúng tôi cũng bàn giao cái này cho em cái đơn đấy, cái đơn về. Trong khi đó về nhà không được bối rối anh chị này, được chưa? Em biết rồi. Em sẽ chấp hành tốt. Nếu mà tôi chỉ mong là không giữ đúng lời hứa của mình thôi. Còn cái thai của cô ấy thì chúng tôi sẽ có trách nhiệm hàng tháng sẽ chu cấp tiền cho cô để cô bồi dưỡng. Thế là đến lúc sinh ra thì chúng tôi sẽ có trách nhiệm tiền cô nuôi đứa bé. Thế là cô cứ yên tâm dưỡng cái thai đi. Thế bây giờ cô phải nhớ những cái gì cô nói nhé, cô về cô phải chấp hành cho tốt nhé. Vâng, em biết rồi anh ạ. Em sẽ chấp hành tốt ạ. Nếu mà cô không chấp hành tốt là cô tiếp tục quay lại lúc đấy là vất vả đấy. Vâng, em biết rồi, em sẽ chấp hành tốt về những gì anh đã nói. Em sẽ không vi phạm gì nữa. Thế nhớ nhé, Vâng. nhớ lời hứa của mình như thế nào thì phải nhớ đấy. Cô về là không được tái phạm thêm nhé, cô phải nhớ đấy. Nhưng mà còn tái phạm nữa là do đây, còn đấy thì hôm nay thì việc cũng như thế rồi, cũng chưa mọi người nghỉ được rồi. Em xin phép đi về. Em cũng sẽ về đây ạ. Thế em cảm ơn anh nhé. Cảm ơn anh nhé. Thì vợ chồng em cũng sẽ về thôi. Nhớ về chấp hành tốt nhá. Vâng, em sẽ chấp hành tốt để em về nhé. Rất là mong cô ta về chấp hành tốt thì mình cũng công việc của mình cũng nhẹ nhõm hơn. Đấy, thì cô ta cũng hứa được như thế rồi, ký cam kết rồi, nhưng mà không biết có được sự thật như cô ta nói không. Nhưng mà hy vọng rằng chắc chắn cô ta sẽ chấp hành tốt. Thôi đi về. Mà anh đưa em về đi. Thôi bỏ ra đi. Thì bỏ tay ra đi. Thì vợ chồng anh cũng đã có ý tốt về rút đơn để cho em tại ngoại ra ngoài đi về rồi. Thì em cũng tự đi giác đi về đi. Sao tự dưng cứ bám theo anh làm gì? Em muốn anh đưa em về. Thôi bỏ ra đi. Anh Anh đã hứa cái gì ấy? lúc nãy đã hứa cái gì? Bây giờ ký vào bản cam kết rồi đấy. đúng đấy, em cũng phải tự biết thân biết phận đi. Vợ chồng anh cũng đã có ý tốt là đến rút đơn để cho em về rồi. Nên là em cũng đừng bám theo vợ chồng anh nữa. Bây giờ cô đi về đi. Cô đi về nhà cô ở đi. Chúng tôi còn phải đi về. Anh đưa em về đi mà. Em tự về đi, anh còn đưa vợ anh về nữa. Em muốn anh đưa em về.
anh không có trách nhiệm đưa em về đâu. Nếu mà cô không muốn đi về ấy thì cứ vào lại đây lại ngồi trong đấy, không cần đi về đâu. Tôi cần đi về. Chả nhẽ anh không thương mẹ con em à? Đứa con anh đang trong bụng em nè. Anh thương con nên là anh mới vợ chồng anh mới lên rút đơn để cho em về ấy. Nếu mà em cứ như thế thì anh lại lên trên kia bảo anh công an thì đưa em vào đấy đấy. Lúc đấy em đã hứa những gì rồi. Em đã bảo là em không đến làm phiền anh nữa mà. Sao bây giờ em lại làm phiền anh này? Nhưng mà em muốn anh đưa em về cơ, đừng đi xa nữa. Thôi em tự về đi. Thôi anh đưa em về đi mà. Không quan tâm đến cô Tám nữa, mình đi về thôi. Đấy là việc của em thôi. Cô không về thì quay lại trên này. Cô nhớ lại trước sau gì anh Tư cũng sẽ về ở bên tôi thôi, bởi vì tôi đang mang thai của anh đấy, mà cô cũng đâu có biết đẻ đâu.